Ông bà xưa có câu, cái duyên cái nợ nó vồ lấy nhau. Mày hồi xưa tôi nhanh tay nhanh chân, tôi vồ lấy bà già, nên bây giờ tôi mới có cuộc sống sung sướng như vậy nè. Hồi đó ta chỉ cần hai con mắt tròn xoe, long lanh, vậy là tao đủ cưa trổ trái tim của bà già rồi. Thôi, dù gì cũng lỡ về chung một nhà rồi, thì chúng ta cứ ở bên nhau vui vẻ, hòa thuận và hạnh phúc như vậy nha bà già.